mặc dù mưa bão, một đêm mưa bão nhưng mà sáng ra chủ vườn vẫn có mũi chuốc nha bà con. Đâu rồi, mũ đâu hết tiêu. Vườn này vườn lai hoa. Như là quá trời mũ luôn. Tô lít tám mà cứ nửa nửa tô hơn nửa tô không à, vành hết chén rồi. Ồ, đầy tô. Chàng trai bỏ xứ về vườn lập nghiệp khoan lấy mũ. Cây này nó bị sao ấy, ít mũ. Cái này nó bị rớt. Nhà này đang mưa bão quá bà con. Ồ, nước suối đang lên này. Mưa to quá, lũ lụt quá, nước đang dừng. Nước đang lên rất là nhanh. Ồ, nước mà chảy ngược luôn. Ồ, cây này nó chạm tô, nó còn chạm đất luôn. Chú Cừ nay được nhà hả chú Cừ? Chú này chúc phụ mũ nè chú Cừ ơi. Ồ, tô đầy mà còn chạy không đất. Lối này nó kiểu nó yếu, nó cứ bẻ ra. Mũi nhiều nó bẻ ra hết. Rồi, cây này chắc cũng bị chạy nhau. Ôi chà, cây này sao nhiều thế? Hết chạy rồi. Lít tám mà chàng luôn. Kinh. Nguyên ngày mưa bão mà vẫn có mũi chuốc. Cây này có xíu. Ồ, anh chúc anh dục tô luôn. Đây có năm mấy cây mà được một thùng ở đây. Hàng lên hàng xuống. Còn đang chúc tiếp. Chưa có hết. Rồi video kết thúc lại đây nha.